Theo báo cáo thì từ tháng 9 năm 2022 đến tháng 5 năm 2023, trung bình thì cứ 10 doanh nghiệp Việt Nam thì có tới 3 doanh nghiệp phải cắt giảm nhân sự với quy mô khác nhau để giảm chi phí. Điều này khiến cho 13% lao động chịu ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão sa thải. Thất nghiệp, tình trạng mà một số người hiện nay đang gặp phải. Danh tính của chúng ta thường gắn liền với những gì mà chúng ta làm để kiếm tiền, mà chúng ta thường gọi là công việc. Trong xã hội hiện đại thì công việc đại diện cho nhiều ý nghĩa đằng sau nó. Nó là khả năng để cung cấp và bảo vệ cho cuộc sống của bạn, gia đình của bạn, hiện tại và trong tương lai. Xa hơn nữa, nó tượng trưng cho những giá trị mà bạn có thể cống hiến cho xã hội. Đó là lý do tại sao khi mà chúng ta mất việc, đó có thể là một vấn đề cá nhân nghiêm trọng, và với các chính phủ thì nó có thể trở thành một cuộc khủng hoảng quốc gia nếu như mà công dân mất việc làm. Từng đó thôi thì đã thấy áp lực rồi, và khi mà nghĩ về điều đó thì thất nghiệp càng trở thành một điều gì đó xấu xí đến mức mà chả ai muốn rơi vào tình trạng này cả. Thế nhưng là có lẽ khái niệm này đã trở nên tồi tệ hơn bao giờ hết, khi nó là nguồn cơn cho những đau khổ, dày vò và sự đổ vỡ của nhiều cá nhân và gia đình. Có lẽ trong giai đoạn kinh tế suy thoái và khó khăn như hiện nay thì đã đến lúc để chúng ta nhìn nhận lại về vấn đề thất nghiệp. Vậy thì liệu rằng thất nghiệp có tồi tệ đến mức như vậy, và cách chúng ta nhìn nhận nó hiện nay có đang đúng hay không? Trước khi nói về thất nghiệp thì chúng ta cần phải nhìn một bức tranh lớn hơn, đó là nền kinh tế. Vậy thì nền kinh tế hoạt động như thế nào? Mình sẽ giải thích một cách đơn giản như thế này. Nền kinh tế như một tập hợp các quy tắc, mối quan hệ và khuôn mẫu giúp cho các cộng đồng khổng lồ không hề quen biết nhau từ trước, bằng một cách nào đó có thể phối hợp với nhau một cách hài hòa nhằm phân bổ các nguồn lực khan hiếm một cách hiệu quả về mặt lý thuyết và sẽ mang lại lợi ích cho tất cả mọi người. Ví dụ, tôi có nhu cầu mua gạo, sẽ có một người bán gạo cho tôi. Tôi có nhu cầu mua nước, sẽ có một người bán nước cho tôi, và tôi không nhất thiết phải quen hai người đó. Tất cả chúng ta đều sống và tham gia vào một nền kinh tế. Bằng một cách nào đó thì hàng tỷ người trong chúng ta có thể phối hợp với nhau để sản xuất, đổi mới và thúc đẩy các ranh giới sản xuất của xã hội tiến lên phía trước. Tuy nhiên, sự kỳ diệu này không phải là tự nhiên. Nó được vận hành bởi nhiều yếu tố khác nhau cấu thành, nhưng mà có một yếu tố chính sẽ ảnh hưởng tất cả mọi thứ, đó chính là giá. Nếu bạn đã học về kinh tế học thì bạn sẽ được biết các khái niệm về giá qua những quan điểm phổ biến như sau. Theo quan điểm của các nhà kinh tế học cổ điển, giá cả là biểu hiện bằng tiền giá trị của hàng hóa. Theo quan điểm của các nhà kinh tế thị trường hiện đại, giá cả là sự biểu hiện bằng tiền của giá trị và giá trị sử dụng của hàng hóa, đồng thời cũng biểu thị một cách tổng hợp các mối quan hệ trong nền kinh tế quốc dân. Tuy nhiên là hiểu vậy thì có lẽ sẽ hơi khó, bởi vì theo mình, giá cả là cách để người mua và người bán có thể giao tiếp với nhau. Vậy thì mọi thứ có ý nghĩa như thế nào? Đoạn này là chắc mọi người sẽ mong chờ có một cái animation nào đấy nó đùng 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 đúng không? Bắt đầu mô tả những cái điều này phải không? Nhưng mà sự thật là bọn tôi không có kinh phí. Vậy nên là hãy gặp một người bạn của tôi để cô ấy có thể giải thích điều này cho các bạn nhé. Các bạn thấy đấy, tôi là một thợ làm bánh. Công việc chính của tôi hàng ngày là làm ra những chiếc bánh nhỏ xinh này. Được rồi, giả sử tôi mở cửa hàng bánh ở con phố Mai Anh Tuấn, Hà Nội. Lúc này món bánh ngô mà tôi đang bán rất hot. Ai cũng nói về bánh ngô và mong muốn được ăn thử món bánh ngô của tôi. Những chiếc bánh ngô này có giá khoảng 70.000 hộp 20 cái. Đây là một mức giá khá phải chăng. Ngày càng có rất nhiều người đến mua chúng. Đây là một điều tốt phải không nào? Nhưng rồi vấn đề bắt đầu xuất hiện. Vì quán còn mới, diện tích còn quá nhỏ, nên một ngày tôi chỉ có khả năng làm 100 hộp bánh mỗi ngày. Nhưng vì bánh ngô đang là xu hướng, nên có tới 120 người muốn mua những chiếc bánh ngô này với giá 70.000 một hộp. Vậy giờ tôi nên làm gì để khắc phục điều này? Chắc các bạn cũng nghĩ ra rồi đúng không? Chúng ta sẽ tăng giá. Tôi nhận ra rằng nhu cầu cho bánh rất cao. Tôi có thể tăng giá từ 70.000 lên 80.000. Điều đó như một tín hiệu gửi đến toàn bộ những người đang muốn mua bánh của tôi. Bánh ngô đang là xu hướng và tôi nghĩ rằng mọi người sẵn lòng trả 80k. Giờ đây, trong số 120 người muốn mua bánh kia, có 20 người lắc đầu cho rằng 80k là quá đắt. 20 người mua này hoặc không đủ khả năng hoặc không sẵn sàng trả mức giá này trong hộp bánh ngô. Nhưng hãy nhìn xem 100 người còn lại, hoặc là những người giàu có, hoặc thực sự yêu thích món bánh ngô của tôi, họ sẵn lòng chi trả 80k cho hộp bánh này. Ồ, hãy nhớ rằng tôi chỉ có thể làm chính xác 100 hộp bánh để đáp ứng đúng 100 người kia. Tất cả điều này đều có thể xảy ra đều nhờ giá cả. Ý tôi là trên thực tế, tôi hoàn toàn không có định tăng giá, chỉ để có thể tạo sự cân bằng giữa cung và cầu. Mà vì tôi muốn kiếm được nhiều tiền hơn, nhưng trong quá trình đó, tôi đã tìm ra mức giá phù hợp cho 100 hộp bánh ngô của mình, cho 100 người sẵn sàng mua chúng. Ok, bây giờ chắc chắn một số người khác sẽ xuất hiện và muốn cạnh tranh với chúng tôi. Đơn giản bởi vì họ nhìn thấy tiềm năng mà việc bán bánh này đem lại.
Trong cuộc chiến này, cuối cùng thì cả hai sẽ phải hạ giá để nhiều người có thể mua những chiếc bánh ngô này hơn. Bởi đương nhiên rồi, cạnh tranh về giá luôn là phương pháp dễ nhất mà. Sau một hồi giằng co thì cuối cùng giá của bánh ngô sẽ ổn định ở mức 75.000 hoặc đôi khi quay trở về mức giá 70.000 một hộp. Một lần nữa, giá cả lại được định hình ổn định nhờ sự cạnh tranh về giá. Quan điểm của tôi khi mà nói về cung và cầu cũng như là giá cả ở đây ấy, là để khi mà bạn nhìn thấy những cái bảng giá nhỏ ở trên một chai nước ấy, trong những cái cửa hàng tạp hóa, thì những con số đó không phải là được đặt ra một cách ngẫu nhiên. Theo một nghĩa nào đó thì con số đó đã được quyết định bởi sự kỳ diệu của nền kinh tế, đẩy giá đến đúng mức cần thiết để kết nối tất cả những thứ có sẵn với số lượng người sẵn sàng trả tiền cho nó. Và đó chính là thứ ngôn ngữ mà doanh nghiệp sử dụng để giao tiếp với người tiêu dùng, một tín hiệu truyền tải thông tin và giúp hàng tỷ người có thể tổ chức và giao dịch với nhau. Trong xã hội chúng ta thì lưu truyền nhau một câu nói là cái gì cũng có cái giá của nó, không chỉ là hàng hóa mà con người cũng có luôn. Theo ngôn ngữ của kinh tế học thì con người vẫn là một loại hàng hóa và sẽ được gọi là lao động. Giờ đây thì khái niệm giá sẽ được đổi thành lương. Vậy thì ok, quay lại với cả người bạn của tôi nhé, mà chúng ta vừa gặp lúc nãy ấy. Ok, quay trở lại vấn đề. Giờ đây việc kinh doanh của tôi đang rất ổn và tham vọng của tôi đã lớn hơn. Tôi muốn mở rộng kinh doanh để tăng thêm thu nhập. Thế nhưng, vấn đề tôi gặp phải là thiếu nhân sự để hoạt động. Nếu một tiệm bánh, một công ty hay bất cứ những hoạt động kinh doanh nào có nhiều tiền hoặc thực sự cần nhân công thì họ có thể đưa ra mức lương cao. Điều đó nhanh chóng thu hút những người có kỹ năng phù hợp và công việc này đã được lấp đầy. Giá cả hay tiền lương một lần nữa đóng vai trò là người mai mối tuyệt vời trong nền kinh tế. Nhờ với sự năng động của thị trường lao động này, nhiều loại bánh ngô chất lượng cao hơn sẽ được tạo ra bằng sức lực và tài năng của những người khác nhau, hay còn gọi là giá trị của lao động mang lại. Giờ đây, người dân đã có việc làm, cuộc sống ngày càng tốt hơn, kinh tế ngày càng phát triển, sánh vai với các cường quốc Nam châu. Tuy nhiên thì hãy nhìn vào thực tế một chút. Con người thì không phải là bánh ngô. Mà cái bánh này ngon phết các bạn. Khi mà các bạn xem một trận bóng đá thì có bao giờ là bạn đặt một câu hỏi là tại sao bạn sẽ luôn biết trong một đội bóng sẽ có những người đá ở vị trí hậu vệ, tiền đạo hay thủ môn không? Không phải chỉ một đội bóng nào đó mà là tất cả các đội bóng trên thế giới. Tất cả những người này bằng cách nào đó đã được phân bổ khắp mọi nơi ở tất cả các đội bóng trên thế giới để đáp ứng đủ nhu cầu về cầu thủ. Để những cầu thủ này có thể đá cho tất cả các đội khác nhau, họ đã phải mất nhiều năm rèn luyện và đào tạo, và sau đó họ phải nhận công việc và có thể phải chuyển đến một nơi mới để có thể bắt đầu làm việc tại đó. Có thể là một thành phố khác, hoặc là một đất nước khác, một lục địa khác, và không ai đã bảo họ làm điều này cả. Đó là một cuộc hành trình của một người thôi. Giờ thì hãy tưởng tượng điều này với bất cứ một bác sĩ, kỹ sư, giáo viên, cảnh sát, nhà khoa học, vân vân, bất cứ ngành nghề nào bạn có thể nghĩ ra. Và bằng một cách nào đó, con người đang được phân phát như những chiếc bánh ngô để đến được đúng chỗ mà họ cần. Làm thế nào để điều đó xảy ra được? Đó là nhờ vào thị trường và giá cả. Con người về cơ bản thì cũng giống như những chiếc bánh ngô được phân bổ trong toàn bộ nền kinh tế dựa trên các mức lương, thì từ đó cho phép tạo ra sự kết hợp hoàn hảo giữa con người và công việc, và sẽ không có một người nào không thể tìm được việc làm, phải không nào? Nhưng mà không, như mình đã nói, con người không phải là bánh ngô. Chúng ta không thể được phân bố nhanh chóng dựa trên nhu cầu của nền kinh tế. Đôi khi là thị trường sẽ làm chúng ta thất vọng, và khi mà điều đó xảy ra thì chúng ta sẽ bị thất nghiệp. Con người thì không được tạo ra từ bột mì hay là sữa, mà chúng ta được tạo ra bởi sự kết hợp của hai cá thể cao nhất trong chuỗi thức ăn và ấp ủ trong 9 tháng 10 ngày. Mỗi một cá nhân đều có những môi trường, trải nghiệm, tài năng và ước mơ khác nhau. Công việc chúng ta đảm nhận đôi khi là một trong những quyết định lớn nhất trong cuộc đời. Có nhiều yếu tố ảnh hưởng tới việc lựa chọn một ngành nghề hơn là những mức lương mà công việc đó có thể mang lại. Sự độc nhất của mỗi cá thể con người không phải lúc nào cũng phối hợp hoàn hảo với nhu cầu trước mắt của một thị trường chỉ quan tâm đến việc phân bổ hiệu quả nguồn lực khan hiếm. Điều này tạo ra thứ mà các nhà kinh tế gọi là thất nghiệp tự nhiên. Thất nghiệp tự nhiên là chỉ mức thất nghiệp mà bình thường một nền kinh tế phải trải qua. Ở đây thì chúng ta sẽ gồm có hai nhóm chính. Thứ nhất là thất nghiệp tạm thời và thứ hai là thất nghiệp cơ cấu. Đầu tiên là thất nghiệp tạm thời. Trong mọi thời điểm thì sẽ luôn có một số người tìm việc làm mà không có việc. Với nhóm này thì họ là những người có khả năng tham gia vào lao động, nhưng mà vì một số lý do khác nhau mà hiện tại thì họ tạm thời chưa có việc làm. Ví dụ, một sinh viên đại học có thể cần một thời gian để tìm được vị trí phù hợp sau khi tốt nghiệp. Họ có thể đã tốt nghiệp cách đây 3 tháng, nhưng mà họ phải dành thời gian đó để phỏng vấn nhiều công ty khác nhau để có thể tìm ra được công ty phù hợp nhất với nhu cầu và sở thích của mình. Hay là một người đã từ bỏ công việc của mình vài năm trước đó để có thể trở về nhà chăm sóc cho người thân bị bệnh nặng, nhưng hiện giờ thì mọi thứ đã ổn hơn và họ đang cố gắng quay trở lại lực lượng lao động. Thứ hai là thất nghiệp cơ cấu. Đây là để chỉ những người lao động đã không còn phù hợp với thị trường. Điều này phát sinh từ việc không trùng khớp giữa cung và cầu trên thị trường lao động. Ví dụ một công nhân lành nghề có thể làm việc hơn 25 năm trong ngành may mặc,
nhưng mà họ có thể trở thành người thất nghiệp ở tuổi 40 khi mà ngành may mặc có thể bị thu hẹp do đối mặt với sự cạnh tranh từ nước ngoài. Giờ đây để có thể tìm được việc làm thì họ bắt buộc phải tìm một nơi khác để làm. Và trong trường hợp không thể tìm được việc làm thì họ có thể sẽ phải tìm một ngành nghề mới và học những kỹ năng mới, tạo ra một sự chuyển dịch nghề nghiệp. Nhưng mà điều này cũng không chắc chắn rằng họ sẽ có được một công việc khác. Tuy nhiên thì cái loại thất nghiệp mà bạn thường nghe trên báo đài ấy, thì lại không phải là loại thất nghiệp này. Bởi vì sao? Bởi vì nó là tự nhiên, nó là điều chắc chắn phải xảy ra. Vậy nên là nó cũng không có quá gì đặc biệt để chúng ta quan tâm. Chúng ta gần như là quên mất nó. Còn một tình trạng nữa thì bây giờ đi, vì tất cả các câu lạc bộ bóng đá đều đã có đủ cầu thủ họ cần, nên là giờ đây một cầu thủ có thể phải đi làm một công việc khác, chẳng hạn như làm người mẫu, dạy tập gym hay là thậm chí trở thành một người lái xe taxi, bởi vì họ không thể tìm được việc phù hợp với lĩnh vực mà họ đã được đào tạo. Điều này có thể được gọi là thiếu việc làm và nó thực sự khó để có thể đo lường. Hai điều này tuy là một vấn đề xấu, bởi vì là đương nhiên thiếu việc làm hay thất nghiệp là một điều không tốt đẹp một chút nào mà. Thế nhưng mà nó vẫn là những thứ phải xảy ra và là một giai đoạn mà con người cần phải giải quyết. Vậy nên thì nó không được quá quan tâm. Loại thất nghiệp mà mình muốn nói tới trong video này là loại mà bạn sẽ thấy rất nhiều trên báo đài, đó chính là thất nghiệp chu kỳ. Để cho dễ tưởng tượng thì các bạn hãy nhìn vào bức ảnh sau đây. Nếu coi thất nghiệp tự nhiên như là một biểu đồ thì nó sẽ như thế này. Còn với thất nghiệp chu kỳ thì nó sẽ trông như thế này. Thất nghiệp theo chu kỳ đề cập đến tình trạng thất nghiệp do nền kinh tế nghèo nàn. Trong thời kỳ suy thoái hoặc là suy thoái trong chu kỳ kinh doanh, nhu cầu về hàng hóa và dịch vụ sẽ giảm xuống. Điều này đã dẫn đến sản xuất ít hơn và do đó cần ít công nhân hơn và các công ty đã bắt đầu sa thải nhân viên. Điều này có nghĩa là mất việc không phải là lỗi của người lao động. Nhu cầu trong ngành của bạn bị giảm, công ty của bạn không còn đủ khả năng để trả tiền cho bạn nữa. Bạn bị sa thải, bạn lo lắng và không có tiền lương, bạn không thể tiêu tiền. Điều đó có nghĩa là các công ty khác đang mất doanh thu và họ phải sa thải người của mình. Và chu kỳ cứ tiếp tục và tiếp tục. Thất nghiệp theo chu kỳ này chính là nguyên nhân và là một trong những tác nhân xảy ra suy thoái. Khi con người là một nguồn tài nguyên không được sử dụng trong nền kinh tế, điều đó đồng nghĩa với đau khổ, lo lắng và dày vò. Bạn không làm gì sai cả, bạn được đào tạo, có được công việc, bạn theo đuổi ước mơ của mình. Nền kinh tế thậm chí còn phân bổ cho bạn những công việc phù hợp. Nhưng giờ đây đột nhiên bạn bị mất việc vì mọi thứ xung quanh đều xấu đi, mọi người đều mất thu nhập. Và điều này khiến cho chỉ số GDP đi xuống, và đây là một tín hiệu rất xấu cho nền kinh tế. Hiện tại ở Việt Nam, nếu nhìn vào chỉ số thất nghiệp thì chúng ta có thể thấy Việt Nam vẫn giữ được sự ổn định. Tuy nhiên, nếu nhìn kỹ hơn một chút thì có thể trong tương lai sẽ có những sự biến động. Đơn hàng xuất khẩu suy giảm, hàng loạt doanh nghiệp đóng cửa, kinh tế trì trệ, hàng loạt hộ kinh doanh trả lại mặt bằng vì sức ép quá lớn để duy trì hoạt động. Những vụ bê bối làm chấn động đất nước. Dự đoán tốc độ tăng trưởng GDP đã chậm lại còn 5% so với mức tăng trưởng của năm ngoái là 8,02%. Đó là những insight rõ ràng nhất mà chúng ta có thể thấy được. Bên cạnh đó thì mình cũng tự làm một tham khảo với những người quen của mình. Với ngành truyền thông mà mình đang làm hiện nay thì tình hình trở nên khó khăn hơn so với 1-2 năm trước khi mà các đơn booking truyền thông từ các nhãn hàng giảm. Nhiều công ty truyền thông, kể cả là công ty lớn phải nợ lương nhân viên, thậm chí có người còn phải đóng cửa tạm thời. Ngành bán lẻ dạng retail, những người nhập hàng về phân phối bán lại trong tương lai sẽ gặp khó khăn khi phải tìm cách thích nghi với việc Trung Quốc đang tập trung xây dựng các kho tập kết tại cửa khẩu, trực tiếp đưa các mặt hàng của họ đến với khách hàng thay vì phải thông qua các kênh phân phối khác. Nên nhớ rằng mô hình này của họ có thể đáp ứng cho khách hàng với tốc độ cực nhanh và giá cả phải chăng. Trong những lần đi xe ôm công nghệ thì mình đi các hãng khác nhau và có hỏi họ rằng là thu nhập của họ có bị ảnh hưởng không. Họ chia sẻ rất chân thành rằng là thu nhập của họ đã giảm sút rất nhiều. Với những bạn làm thêm thì họ vẫn chấp nhận được, nhưng mà với những người mưu sinh bằng nghề này thì họ đang suy nghĩ đến việc tìm kiếm một công việc khác để giúp họ đảm bảo cuộc sống hơn. Tất cả điều này cho thấy rằng tương lai có thể sẽ không được êm ái với những người lao động. Có thể rằng chúng ta vẫn có những lợi thế kinh tế khác biệt so với phần còn lại của thế giới. Có thể chúng ta vẫn có sức mạnh kinh tế đặc biệt nào đó, nhưng mà suy thoái kinh tế của toàn thế giới và chúng ta sẽ không nằm ngoài điều đó. Những làn sóng sa thải trên toàn thế giới rồi cũng sẽ đến lúc bắt kịp Việt Nam. Hãy cứ nhìn làn sóng sa thải công nghệ thì bạn sẽ thấy. Hy vọng rằng nếu có tăng thì chúng ta vẫn có thể kiểm soát dưới mức 5% như hiện tại. Còn nếu mà tăng hơn thì sẽ khá là mệt mỏi đấy. Chỉ số thất nghiệp cao nhất từng ghi nhận là 24,7% trong thời kỳ đại khủng hoảng. Vậy nên là các bạn thấy là dù chỉ tăng vài phần trăm thôi cũng là một vấn đề khá là lớn rồi. Đó là mình còn chưa nói đến một loại thất nghiệp nữa có thể xuất hiện trong tương lai, thì đấy chính là thất nghiệp kỹ thuật. Loại thất nghiệp này thì nó xuất hiện khi mà có một loại công nghệ nào đó sinh ra và giải quyết được một nhu cầu cụ thể nào đó và làm mất đi những việc làm hiện tại. AI trong năm vừa qua là một vấn đề gây tranh cãi sau sự ra đời của ChatGPT. Nó làm dấy lên một cuộc tranh cãi về việc liệu AI sẽ thay thế con người trong tương lai. Nhưng hãy đặt ra một giả thuyết như thế này. Điều gì sẽ xảy ra khi mà chúng ta đối mặt với một AI tổng quát?
Một AI có thể xử lý mọi thứ theo những cách cụ thể và giống với con người. Và điều gì sẽ xảy ra với nền kinh tế? Mọi thứ sẽ thay đổi như thế nào? Chúng ta có thể thích nghi hay không? Một vĩ nhân sinh ra trong thời kỳ khái niệm AI chưa ra đời, Aristotle, đã nói trong một tác phẩm của mình: nếu chúng ta có máy dệt hoàn toàn tự động, những chiếc đàn hạc có thể chơi nhạc mà không cần con người, thì chúng ta sẽ không cần đến những người lao động nữa. Mọi người nghĩ rằng nếu máy móc làm công việc của họ, thì họ sẽ mất việc làm. Tuy rằng lịch sử đã chứng minh là công nghệ không thể hoàn toàn thay thế con người, nhưng mà một điều chắc chắn là nhờ công nghệ, rất nhiều công việc đã biến mất và được thay thế bằng những công việc mới. Nhưng mà đó vẫn là một quá trình khiến cho một bộ phận người lao động mất việc, và không có gì chắc chắn rằng những người này có thể thay đổi và thích nghi với những công việc mới được sinh ra kia. Vậy thì cuối cùng, thất nghiệp có gì mà kinh khủng đến mức mọi đất nước phải quan tâm vậy? Dù gì thì nó cũng là một công việc của cá nhân thôi mà. Bạn không có việc làm thì tức là bạn chưa đủ phù hợp để có công việc đấy. Vậy nên là bạn phải thay đổi đi, thực tế lên, get a life. Nhưng mà không, thử đơn giản như này, nhìn sang anh bạn Trung Quốc của chúng ta nhé. Nền kinh tế Trung Quốc đang phải đối mặt với một trong những thách thức đáng lo ngại, đó là tình hình thất nghiệp gia tăng ở thanh niên. Với tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên đang ở mức kỷ lục, nền kinh tế lớn nhất châu Á đang đối mặt với thách thức về việc tạo việc làm cho thế hệ trẻ. Để hiểu được những thứ đang diễn ra thì chúng ta cần phải hiểu sơ qua điều gì đã đẩy Trung Quốc vào tình trạng này. Trung Quốc đang đối mặt với nguy cơ suy thoái kinh tế có thể gây sóng gió khắp nơi trên thế giới. Sự tăng trưởng nhanh chóng, nợ nần gia tăng và phụ thuộc quá mức vào lĩnh vực bất động sản đã tạo ra một quả bong bóng kinh tế tại Trung Quốc như hiện nay. Sự thăng tiến của Trung Quốc như một cường quốc kinh tế là không thể phủ nhận. Với những thành phố mọc lên và sự khao khát không ngừng của họ trong việc phát triển thì họ đã từ một đất nước kém phát triển trở thành một cường quốc hàng đầu thế giới. Tuy nhiên là dưới bề mặt thì một nền tảng yếu ớt đã được xây dựng trên một bong bóng bất động sản khổng lồ mà lịch sử từng được ghi nhận. Nguyên nhân gây khủng hoảng tiềm ẩn này đến từ Country Garden Holdings, tập đoàn phát triển bất động sản lớn nhất của Trung Quốc. Mặc dù đã tạo ra một doanh số bán hàng ấn tượng lên tới 441 tỷ nhân dân tệ trong năm 2022, công ty này đã vô tình quên một khoản nợ chỉ có 20 triệu nhân dân tệ, đơn giản là vì họ không có đủ tiền để trả. Sự sơ suất này dường như không phải là một điều gì đáng quan ngại, nhưng nó đã phát đi những tín hiệu đầu tiên cho thấy thị trường bất động sản đã suy yếu. Các thành phố ma, trước đây được tôn vinh như biểu tượng của sự tăng trưởng không ngừng của Trung Quốc, giờ có tới 65 cho đến 90 triệu căn hộ bỏ hoang. Dữ liệu vẽ nên một bức tranh về một nền kinh tế phát triển mạnh mẽ, nhưng thực tế lại hoàn toàn khác biệt. Tuy nhà hoang nhiều, nhưng giá để mua được những ngôi nhà đó lại rất cao. Trong những thành phố có giá đắt nhất thế giới, 3 thành phố của Trung Quốc là Bắc Kinh, Thượng Hải và Thâm Quyến lần lượt xếp ở vị trí 1, 2 và 4. Doanh số bán hàng căn hộ mới của 100 tập đoàn phát triển lớn nhất của Trung Quốc đã giảm 33% vào tháng 7 so với năm trước đó. Sự sụt giảm đột ngột này đánh dấu một vấn đề lớn. Hơn 85% ngôi nhà ở Trung Quốc được bán thông qua thỏa thuận trước bán, trong đó các khoản thế chấp được đảm bảo hàng tháng hoặc thậm chí hàng năm trước khi bất động sản hoàn thành. Điều này đã dẫn đến sự bất mãn và các cuộc biểu tình của người mua nhà. Họ cảm thấy mình bị lừa. Mấu chốt của vấn đề nằm ở việc GDP của Trung Quốc gắn liền với lĩnh vực bất động sản, một sự tương phản nổi bật với nhiều quốc gia khác. Trong khi lĩnh vực bất động sản của Hoa Kỳ chỉ chiếm 17% GDP, thì tại Trung Quốc nó chiếm tới 30%. Điều này có nghĩa là bất kỳ biến động nào trên thị trường bất động sản cũng sẽ tác động mạnh mẽ đến nền kinh tế của Trung Quốc. Giống như Việt Nam, người Trung Quốc sẽ ưu tiên cho các khoản đầu tư vào bất động sản hơn là chứng khoán. Ở Trung Quốc, chỉ có 7% dân số sở hữu cổ phiếu, trong khi gần 90% là chủ nhà. Sự nghiêng về bất động sản này đã khiến cho quốc gia dễ bị tác động bởi những biến động kinh tế. Theo dự đoán của IMF, nền kinh tế Trung Quốc tuy đang trên đà đạt được mục tiêu tăng trưởng năm 2023 của chính phủ, phản ánh sự phục hồi mạnh mẽ sau Covid với GDP thực tế được dự đoán sẽ tăng 5,4% vào năm 2023, tuy nhiên sẽ giảm xuống 4,6% vào năm 2024 trong bối cảnh lĩnh vực bất động sản tiếp tục suy yếu và nhu cầu bên ngoài giảm sút. Không chỉ trong lĩnh vực bất động sản, số liệu do Tổng cục Hải quan Trung Quốc công bố vào ngày 7 tháng 4 năm 2023 cho thấy xuất khẩu của Trung Quốc trong tháng 5 giảm 7,5% so với cùng kỳ năm ngoái, sau khi tăng 8,5% trong tháng 4. Đây là mức xuất khẩu suy giảm đầu tiên trong 3 tháng qua của Trung Quốc, với mức suy giảm cao hơn mức dự báo suy giảm chỉ 1% của các nhà kinh tế phố Wall. CPI của Trung Quốc cũng đã giảm 0,2% trong tháng 10 so với cùng kỳ năm trước và giảm 0,1% so với tháng 9, theo dữ liệu từ Cục Thống kê Quốc gia NBS. Chỉ số lạm phát lõi, không bao gồm giá thực phẩm và nhiên liệu, chỉ có tăng nhẹ 0,6% trong tháng 10, tăng thấp hơn so với con số 0,8% trong tháng 9. Nhưng giá rẻ hơn thì người dân có lợi mà, người mua sẽ được giá rẻ hơn, chi tiêu trong nước sẽ tăng lên, điều đó là tốt mà, vì chi tiêu là động lực của nền kinh tế, nhưng mà đừng sớm vội nghĩ vậy. Thực tế, sau Zero Covid, người ta kỳ vọng thị trường sẽ sôi động trở lại và đương nhiên nó phải làm cho giá cả tăng cao hơn do nhu cầu tăng cao. Nhưng mà không, mọi thứ dường như đang đi ngược lại. Tình trạng dư cung đang khiến cho giá cả giảm sút và tồi tệ hơn là họ có thể bị rơi vào tình trạng giảm phát, thứ còn tồi tệ hơn lạm phát rất nhiều. Và như một điều tất yếu thì khi kinh tế suy giảm,
tình trạng thất nghiệp sẽ xuất hiện, và đặc biệt là đối với thanh niên, thế hệ tương lai của đất nước. Với hơn 140 triệu người thuộc độ tuổi từ 15 cho đến 24, quốc gia này đang phải đối mặt với tỷ lệ thất nghiệp trong người trẻ tăng lên đáng sợ, lên tới mức 21,3%, vượt qua các cường quốc như là Mỹ. Lực lượng lao động chính là một lực lượng quan trọng, bởi vì họ không chỉ tạo ra giá trị, họ cũng chính là người tiêu thụ. Một nguyên tắc cơ bản trong nền kinh tế, đó là chi tiêu của người này chính là thu nhập của người khác. Nếu người lao động thất nghiệp, họ sẽ không có nguồn thu, sẽ khiến cho chi tiêu của họ giảm đi, khiến cho tất cả các doanh nghiệp, các cửa hàng không thể bán được hàng, và việc suy giảm nền kinh tế là thứ không thể tránh khỏi. Nó như một vòng lặp của hệ quả này dẫn tới hệ quả khác. Điều này tạo nên một hình tượng bi quan về một thế hệ không thể tìm được việc làm và đóng góp vào sự phát triển của quốc gia. Kể từ năm 2021, Internet ở Trung Quốc tràn lan các cụm từ như là tăng ping, có nghĩa là nằm phẳng, hay gần đây hơn là bại lan, có nghĩa là để nó mục nát. Họ sẵn sàng trở về nhà, làm việc nhà và được bố mẹ trả lương, hoặc là sẵn sàng bị đuổi việc để nhận được trợ cấp từ chính phủ, miễn là nó đủ chi tiêu hàng tháng. Điều này trùng hợp với việc nhiều người trẻ ở Trung Quốc đang ngày càng trở nên thất vọng với cuộc sống cá nhân và nghề nghiệp của mình. Tình trạng thất nghiệp đã làm tăng áp lực lên những người trẻ tuổi phải vượt trội hơn so với các bạn đồng trang lứa, cạnh tranh khốc liệt cho những vị trí việc làm và dẫn đến tình trạng kiệt sức. Thậm chí nhiều sinh viên ra trường không thể tìm được việc trong một thời gian rất dài, thậm chí là lên tới đơn vị năm, khiến cho nhiều người phải làm những công việc trái chuyên ngành, hoặc thậm chí là phải chuyển hẳn sang một ngành nghề mới với hy vọng một tương lai tốt đẹp hơn. Điều này được lý giải bởi đại dịch Covid-19 khi mà người dân không thể đi làm, bởi vì Trung Quốc bắt đầu kiểm soát các ngành nghề công nghệ, dịch vụ, khiến cho một lượng lớn công việc trong lĩnh vực này bị mất đi, và tỷ trọng giữa nhân lực khu vực dịch vụ và công nghiệp có tỷ lệ chênh lệch quá lớn. Khi khảo sát cho thấy 80% số doanh nghiệp sản xuất tại nước này báo cáo rằng lực lượng lao động của họ đang thiếu từ 10 cho đến 30% so với nhu cầu. Bộ Giáo dục Trung Quốc cũng dự báo nền kinh tế sẽ thiếu hụt 30 triệu công nhân sản xuất vào năm 2025. Như vậy thì trong cùng một lúc, Trung Quốc phải đối mặt với tình trạng thất nghiệp tự nhiên và chu kỳ. Đây là một dấu hiệu cho thấy những người trẻ tuổi đang phải đối mặt với việc cơ hội bị thu hẹp trong một nền kinh tế trước đây đã dẫn đầu trong nhiều thập kỷ. Và phong trào nằm thẳng ở Trung Quốc, chúng ta có thể coi là sự phản ánh thực sự của tình trạng khó khăn mà họ đang gặp phải. Cơ hội việc làm khó khăn, thu nhập không ổn định và giá nhà quá cao, khiến cho việc hy vọng đến một tương lai an cư lạc nghiệp là một điều gì đó quá xa vời. Với những người trẻ tuổi trong hoàn cảnh này, hành động đó như một lời tuyên bố: ồ, như vậy là đủ rồi. Đây không phải là một cuộc sống mà chúng tôi mong muốn và mọi thứ cần phải thay đổi. Để làm cho tình hình tồi tệ hơn, chiến lược kinh tế của Trung Quốc đã phụ thuộc quá nhiều vào sự đô thị hóa, phát triển với tốc độ kỷ lục. Tuy nhiên thì tốc độ tăng trưởng quá nhanh đang gây ra các vấn đề nghiêm trọng, bao gồm lạm phát, giảm tiêu dùng và các doanh nghiệp bị giảm giá. Trung Quốc hiện nay đang phải đối mặt với tình huống mà người Nhật đã phải trải qua vào đầu những năm 1990 khi mà bong bóng kinh tế của họ nổ tung. Sự sợ hãi về một thời kỳ suy thoái kéo dài hiện đang đe dọa. Các nỗ lực của Trung Quốc để tạo ra một sự ổn định kinh tế thông qua những biện pháp như là cho vay dễ dàng hơn và giảm lãi suất có thể mang lại sự giảm nhẹ tạm thời, nhưng không giải quyết được các vấn đề cơ bản. Hậu quả đã trở nên rõ ràng khi các cá nhân giàu có của Trung Quốc đang tìm cách chuyển tài sản của họ ra nước ngoài. Tín hiệu cho thấy họ không tin tưởng vào thị trường trong nước. Dường như là cái việc thất nghiệp này thì không phải là lỗi của người trẻ, mà nó là hệ quả của cả một hệ thống đã đặt kỳ vọng vào sự tăng trưởng thần tốc quá mức và đặt lại cái gánh nặng này lên thế hệ tiếp theo của đất nước họ, cũng như là đã không quản lý tốt thị trường lao động, khiến cho là cái việc phân bổ nguồn lao động không hợp lý. Cuối cùng thì người trẻ lại là người phải chịu trách nhiệm, và đây là một hệ quả tất yếu nó dường như phải diễn ra. Thế hệ trẻ chính là tương lai của đất nước, và giờ đây thì với một thế hệ đang cảm thấy thất vọng về cuộc sống, thiếu đi động lực và mục tiêu, thì Trung Quốc sẽ khó lòng đạt được giấc mộng Trung Hoa mà họ vẫn đang hướng tới, và thậm chí là nó còn có thể phản bội lại chính những tầm nhìn mà họ đã đặt ra nếu mà Trung Quốc không có những động thái và xử lý kịp thời. Đó là lý do tại sao thất nghiệp luôn là một hình ảnh hay là một khái niệm đi liền với sự xấu xí. Vậy thì một câu hỏi quan trọng là thất nghiệp thì chúng ta nên làm gì? Thất nghiệp thì đi chơi anh em ạ. Tính tới thời điểm mình lên video này thì là mình vừa kết thúc quãng thời gian nghỉ hè bất tận của mình từ tháng 6 năm 2023. Thật sự với cá nhân mình thì mình đi làm từ năm nhất đại học thì cho đến bây giờ cũng là 7 năm rồi. Thì quãng thời gian thì nó cũng có khá là nhiều cái trải nghiệm, thành công có, thất bại cũng có, hạnh phúc có, vui buồn đều có. Thì cho đến bây giờ thì mình thấy rằng là mỗi người khi mà thất nghiệp hay là không có việc làm thì mọi người đều cần một cái quãng thời gian gọi là quãng nghỉ. Ở những công việc trước đây thì mỗi khi mà mình nghỉ một công việc nào đấy thì mình sẽ ngay lập tức là mình tìm một công việc mới để có thể là thay đổi ngay, đi làm ngay. Bởi vì với bản thân mình lúc đấy thì mình cứ nghỉ ngày nào thì là mình sẽ lỗ lúc đó, bởi vì là thời gian là tiền bạc mà. Đó, và dường như là cái vòng xoay của cuộc sống nó đã cuốn mình theo lúc nào mình cũng không để ý luôn. Cho tới năm 2022 thì mình bắt đầu đi làm công việc ở một công ty báo chí. Công ty đấy mình có thể coi là
một trong những công ty tốt nhất mà mình từng làm. Tại vì là khi đi làm thì anh em ở với nhau rất là tốt, mọi người sẵn sàng chia sẻ mọi thứ với nhau, sẵn sàng là nghĩ cho nhau luôn. Và đến như các sếp thì các sếp cũng rất là tốt. Bọn mình không coi các anh là sếp mà bọn mình lại coi các anh như là các anh của mình luôn ấy. Đó, các phòng ban rất là liên kết nhau, không có drama ra mủng gì cả. Đấy, chưa kể là mình là content creator mà, thì mình chưa nổi tiếng, mình chưa có view thì đương nhiên là sẽ không có tiền. Mà bây giờ mình đi làm công việc là về cái chuyên ngành của mình, hay là về công việc của mình đang mong muốn là làm content. Vừa làm content vừa được trả tiền mà chưa nổi tiếng. Nhỡ làm xuất sắc nổi tiếng thì lại quá ngon, đúng không ạ? Thì thực sự thì đấy là một trong những công việc mà bản thân mình thấy rằng là tốt nhất trong suốt 7 năm đi làm của mình. Thế là cho đến giữa năm 2023 thì làn sóng sa thải công nghệ bắt đầu là bắt đến Việt Nam. Thế là hàng loạt các doanh nghiệp liên quan đến công nghệ sẽ phải shut down. Và đương nhiên công ty của mình là công ty báo chí trong lĩnh vực công nghệ, nên là chúng mình cũng không nằm ngoài cái làn sóng đấy. Và thật sự thì khi mà chúng mình nhận tin là shut down ấy, nó rất là, nó cũng sốc, nhưng mà cũng có một cái cảm giác rất là khó tả khi mà mình trải qua một cái trải nghiệm như thế. Thế là đây là lần đầu tiên mà mình không như trước đây nữa. Bình thường là mình sẽ đi làm công việc mới luôn mà, nhưng lần này thì mình đã quyết định khác đi một chút. Thì mình thay vào đấy thì mình lựa chọn là cho bản thân mình một quãng thời gian để mình có thể nghỉ ngơi, xả hơi và nạp lại năng lượng. Cái quyết định này nó xuất hiện là bởi vì là mình cảm thấy là mình vừa mới xong một quãng thời gian mà nó rất là đẹp, và nó giống như là một cái sự kết thúc của một chu kỳ ấy. Thì mình đã có một cái kết đẹp như vậy rồi, thì mình sẽ tự cho bản thân mình một cái quãng thời gian gọi là làm những cái điều mà trước đây mình chưa từng làm, hay là mình chưa từng thử, để có thể là thay đổi lại cuộc sống của mình chút, hay là suy nghĩ lại cuộc sống mình hơn. Thế là mình đã quyết định là mình đi du lịch. Và cái lần du lịch này thì mình đã du lịch với một cái trải nghiệm nó mới mẻ hơn. Mình thử làm những cái thứ mà trước đây mình chưa từng làm. Và mình cũng thử bỏ tiền để mình đi mua một cái vé xem nghe nhạc của một nghệ sĩ saxophone, mà đấy là thần tượng của mình từ khi còn bé. Và mình đã có được một quãng thời gian gọi là 2 tiếng thôi, nhưng mà 2 tiếng được quay trở về với cả tuổi thơ. Đó, đấy là một cái trải nghiệm rất là khó tả. Hay là thậm chí là trước đây ấy, thì mẹ mình có hay nói mình một câu là mày cứ đi về, đi sớm về khuya, thế là thành ra cái nhà này cũng như nhà trọ của mày ấy. Cái câu này cũng khiến cho mình suy nghĩ rất là nhiều. Chính vì thế là mình đã dành nhiều thời gian hơn dành cho gia đình trong cái quãng thời gian mà mình không phải vướng bận vì một cái điều gì cả. Và bạn biết không, trong tất cả những cái hành trình đấy, trong tất cả những cái công việc đó, lần đầu tiên trong đời mình cảm giác rằng là không có một cái cuộc gọi nhỡ, không có một cuộc gọi làm phiền nào về công việc cả. Hoàn toàn là mình sống trong một cái thế giới của mình, và mình được trải nghiệm những cái là mình chưa được làm bao giờ. Tất cả những cái trải nghiệm đấy ấy, nó đều rất là đặc biệt, và mình chỉ có thể có được nó khi mà mình thực sự là mình cho bản thân mình một quãng thời gian để có thể là tĩnh lại, dừng lại. Bên cạnh là dành thời gian thêm cho các trải nghiệm, hay là dành thời gian thêm dành cho gia đình, người thân, thì mình cũng bắt đầu là quan tâm đến bản thân mình nhiều hơn. Bởi vì trước đây thì mình chỉ quan tâm công việc thôi, mình cũng bỏ quên hoàn toàn bản thân mình luôn. Và mình lựa chọn là mình đi dạo, đi bộ nhiều hơn. Xong rồi là mình có nuôi chó thì mình cũng ưu tiên cho chó đi chơi hơn. Rồi thì khi mà mình thực hiện những cái việc đấy, nó giống như một cách để mình có thể thư giãn và suy ngẫm về những cái quyết định ở trong tương lai. Mình tin rằng cuộc sống là một chuỗi của những sự lựa chọn, và nó không có lựa chọn đúng hay sai. Chỉ có là lựa chọn ở trong hiện tại của chúng ta lựa chọn, nó sẽ tác động đến những cái quyết định của chúng ta ở trong tương lai mà thôi, và dẫn chúng ta đến một cái kết quả nào đó. Thì đấy chính là cuộc sống. Đôi khi là bởi vì khi mà chúng ta phải đưa ra lựa chọn, trong cuộc sống chúng ta phải đưa ra lựa chọn quá nhanh, chúng ta không có thời gian để chúng ta suy nghĩ. Vậy nên là đây nó giống như một quãng thời gian để chúng ta dừng lại, nghĩ lại một chút, đưa ra các quyết định đúng đắn trong tương lai. Có lẽ giai đoạn chuyển giao này là giai đoạn mạnh mẽ nhất trong cuộc đời mình, bởi vì là dường như là mình hiểu hơn được về bản thân mình hiểu hơn về cuộc sống, mình hiểu được là bản thân mình muốn gì, bản thân mình cần gì, và cuộc sống của mình trong tương lai thì mình mong muốn nó sẽ như thế nào. Và đương nhiên là kỳ nghỉ hè vô tận thì không chỉ có chơi không, mình cũng phải có cả trau dồi kỹ năng nữa, hay là tìm hiểu những cái kiến thức mới, hay là những kỹ năng mới nữa. Bởi vì sao? Bởi vì là khi mà chúng ta đi làm ấy, thì thường cái quãng thời gian đấy chúng ta chỉ nghĩ về công việc thôi, không có thời gian để nâng cấp hay là học hỏi thêm bất cứ điều gì cả. Vậy nên mình nghĩ rằng đây là một quãng thời gian lý tưởng để mình có thể thực hiện được việc này. Và cũng nên nhớ một điều là thời gian có thể là tiền bạc, nhưng mà thời gian có thể đổi ra kinh nghiệm, và kinh nghiệm cũng có thể đem lại cho bạn rất nhiều tiền. Cho nên là mình nghĩ rằng ấy, cái quãng thời gian thất nghiệp ấy là một quãng thời gian mà ai cũng phải trải qua, và nó là một quãng thời gian mà nên có ở trong cuộc đời mỗi người.
Thật sự thì mục đích của video này thì mình chỉ muốn gửi gắm đến các bạn một điều là nếu như không may các bạn bị thất nghiệp ấy thì cũng đừng vội quá bi quan, cảm thấy rằng bản thân mình kém cỏi, cảm thấy bản thân mình vô dụng hay như nào đó. Bởi vì là đôi khi có thể đấy không phải là lỗi của bạn. Cái việc thất nghiệp này thì khi mà chúng ta trải qua nó là một phần tất yếu của cuộc sống. Bởi vì sao? Bởi vì sông có khúc, người có lúc mà. Chuyện đấy là chuyện rất bình thường. Và đương nhiên mình sẽ không nói đến những cái người mà không có ý chí phấn đấu vươn lên nhé. Bởi vì là cái đấy thì thật sự là nếu như các bạn đã thiếu kỹ năng rồi và các bạn còn thiếu cả ý chí thì mình không có gì để bình luận cả. Còn ở đây mình chỉ muốn nói đến những người mà vẫn đang cố gắng hàng ngày, cho dù là bản thân mình còn nhiều thiếu sót hay là có những cái còn chưa được hoàn thiện. Quan trọng là chúng ta vẫn có một cái tinh thần, một cái ý chí là mong muốn được vươn lên, được cải thiện bản thân mình hơn. Mình biết rằng là có thể cái trường hợp của mình ấy nó không phải là trường hợp của đa số. Bởi vì mình biết rằng là bản thân mình có rất là nhiều điều may mắn hơn người khác. Mình cũng có được những cái quãng thời gian đi làm cũng rất là suôn sẻ, chứ không phải là khó khăn như nhiều người phải hàng ngày phải dầm nắng dầm mưa đi bê vác. Bởi vì mình được làm trong một văn phòng điều hòa, điều huyết các thứ thì đấy đã là một cái điều tốt đẹp hơn rất là nhiều người rồi. Nhưng mà mình nghĩ rằng với mỗi câu chuyện của mỗi người thì chúng ta đều có thể rút ra được một bài học gì đó. Nên là mình rất là mong muốn được chia sẻ những câu chuyện này tới tất cả mọi người ngoài kia. Vậy nên là khi mà chúng ta thất nghiệp thì chúng ta phải xác định là chúng ta thất nghiệp dạng gì. Chúng ta thất nghiệp tự nhiên hay là chúng ta thất nghiệp theo chu kỳ. Nếu như mà không may các bạn là những người thuộc nhóm thất nghiệp tự nhiên ấy thì điều duy nhất các bạn có thể làm là thay đổi công việc, thay đổi sự nghiệp. Bởi vì sao? Bởi vì khi một công việc mất đi thì chắc chắn sẽ có một công việc mới xuất hiện ra. Và đấy là cơ hội lớn nhất và rõ ràng nhất dành cho các bạn. Điều kiện duy nhất thì đó chính là các bạn phải chấp nhận sự thay đổi thôi. Và đương nhiên nó là một điều khó khăn, nhưng mà đấy là lựa chọn duy nhất để giúp cho các bạn có thể là thay đổi được cuộc sống và giúp cho nó tốt đẹp hơn. Còn nếu như bạn là nhóm thất nghiệp theo chu kỳ ấy, thì có thể là do hiện tại thị trường nó đang hơi khó khăn và cái nhu cầu của ngành nghề của bạn bị suy giảm, chứ cũng chưa chắc là do bạn kém đâu. Thực tế là cơ hội của bạn vẫn còn, chẳng qua là bây giờ thị trường chung nó đang khó khăn. Và rồi thì tất cả đột nhiên cái lượng công việc đấy nó bị mất đi thôi. Công việc bây giờ mà bạn cần phải làm ấy, đó là bạn phải trau dồi bản thân hơn, chuẩn bị cho bản thân mình thêm kỹ năng hơn, để mà khi mà cái làn sóng mới nó xuất hiện ấy thì bạn sẽ là người sẵn sàng bắt lấy nó. Và cũng đừng quên là đừng cố tìm việc mới luôn làm gì, dục tất thì bất đạt. Hãy cứ cho mình một quãng thời gian nghỉ hè bất tận đi, để mình có thể là tạo ra thêm cái giá trị cho bản thân. Còn nếu như mà vô tình là các bạn ở trong cái trường hợp là rất là cần tiền ấy, thì mình xin lỗi là mình cũng không có cách nào để giúp các bạn cả. Cái này là một cái rất là khó khăn, và đấy là một cái tế nhị của mỗi cá nhân. Nhưng mà mình chỉ muốn nói rằng trong cái quãng thời gian mà các bạn đã vừa mất việc ấy, mà các bạn lại còn đang rất cần tiền ấy, thì lúc này các bạn là một cái đối tượng rất dễ bị tổn thương. Dễ tổn thương là sao? Là các bạn có thể trở thành những con mồi cho những bọn lừa đảo. Có thể các bạn gần đây các bạn sẽ nghe nhiều vụ theo kiểu là lừa có công việc này công việc kia, đi làm ở bên biên giới thì sang đấy làm thu nhập gấp 3 gấp 4 lần ở Việt Nam. Thì nhiều người khi mà ở trong cái hoàn cảnh gọi là không có công việc gì cả mà rất cần tiền, nghe những cái câu chuyện đấy rất là mùi, rất là thấy nó hấp dẫn, thế là vô tình là trở thành con mồi. Các bạn có thể thấy là có mấy cái câu chuyện là có các bạn sinh viên đấy, là các bạn ấy bị lừa bán sang Campuchia chẳng hạn. Đấy, trên VTV cũng có đưa rồi. Nhưng cái chuyện đấy rất là đau lòng, và may mắn là các bạn ấy đã thoát được. Nhưng cũng còn ngoài bạn ấy ra thì còn vô số người không thoát được. Đấy là một cái rất là buồn. Và bên cạnh là cái việc lừa về công việc đấy thì cũng có nhiều cái công việc, có rất là nhiều nhóm kiểu lừa vào Telegram, xong làm nhiệm vụ này nhiệm vụ kia, xong tự nhiên mất thêm mấy triệu đồng. Mấy triệu là còn rẻ, có khi là mấy chục triệu, mấy trăm triệu. Đó, vậy nên là phải cẩn thận, phải tự bảo vệ mình thôi. Và cố gắng là nếu như các bạn là nghi ngờ thì hãy tham gia vào các cái cộng đồng, các hội nhóm việc làm, để có thể là làm thế nào mà mình hỏi được các ý kiến trước khi mà mình quyết định tham gia vào những cái như thế. Và điều cuối cùng quan trọng nhất là mình sẽ lại nhắc lại điều này. Đôi khi thất nghiệp không phải là lỗi của bạn. Tuy rằng thất nghiệp là một trong những cái tác nhân mà nó dẫn đến khủng hoảng kinh tế, suy giảm kinh tế hay là rất là nhiều thứ tồi tệ khác, nhưng mà bạn phải nhìn nhận rõ một điều đi. Chúng ta chỉ là một thành phần trong cả một nền kinh tế thôi, và đôi khi là nền kinh tế sẽ phải làm cho chúng ta thất vọng. Điều duy nhất mà chúng ta có thể làm ấy, theo mình nghĩ, đó chính là đứng dậy và đi tiếp. Chúng ta chỉ thực sự có lỗi khi mà chúng ta bỏ cuộc mà thôi.